đấy? Ông làm gì đấy ông? Ông làm cái gì đấy? Ôi, thôi thôi em ạ. Ông đi một mình thế này, thứ nhất là bẩn, thứ hai là mất vệ sinh. Vâng, nguy hiểm nữa. Thôi đi ra đây cháu. Cháu đưa ông về nhá. Vâng. Anh cầm một bên, anh cầm bên trái. Nhá. Ông vào đây thử cháu. Cháu vừa đi chợ mua được cái tổ. Nắng nóng này chắc ông mệt lắm nhỉ? Bị già tuổi, mình tuổi yếu, bị rất mệt. Xem tải của ông có gì nào? Có sao này ông vừa nhặt được à? Không biết là À, của ông đúng không? Thế để ông có muốn rèn lại để cháu làm lại cho nó mới nhá? Vâng, vâng. Vâng, vâng. Thế để đây cháu làm lại cho ông. cơm gà rồi Vâng. cái lòng sao
เ
ăn xong rồi. Bây giờ cháu đưa ông về nhá.